萧一仙拼死阻挡地魔老鬼，萧炎趁机而超脱了萧炎的控制，使得迦南学院陷入危顿亡魂山脉，更对此地严防死守，全新的面貌面对最后一关的挑战。 Lúc này, đúng vào khoảnh khắc Hùng Chiến một tay phá nát thủ trảo của Trích Tinh thì ở phía xa, Tiêu Viêm cũng đã thành công ngưng tụ hủy diệt hỏa liên với 4 màu rực rỡ. Giờ khắc đó, năng lượng xung quanh đóa hoa sen hủy diệt kia cũng trở nên vặn vẹo. Thấy thế, Trích Tinh lão quỷ giật mình lẩm bẩm nói: lực lượng hủy diệt này, sao một tên cửu tinh đấu tông có thể thi triển ra công kích đáng sợ đến thế? Nghĩ tới đây, Trích Tinh không thể chậm hơn được nữa, thân thể khẽ động, lão quỷ cũng liền phóng về phía Tiêu Viêm. Nhìn thấy tinh kia động thân, Tử Nghiên quát: to con, mau ngăn lão quỷ lại. Nghe thế, Hùng Chiến cũng lập tức động thân. Nháy mắt sau, chỉ thấy Hùng Chiến trong hình dáng của một con gấu lớn đã ngưng tụ một quyền mạnh mẽ rồi đập thẳng lên người Trích Tinh lão quỷ. Chịu phải một đòn đó, thân thể lão gia hỏa kia liền bị chấn bay, thế nhưng đáng tiếc, hướng thân thể lão rơi xuống lại gần với Tiêu Viêm. Tương kế tựu kế, Trích Tinh liền ngưng tụ lực lượng vào cánh tay. Làm xong, lão ta quát lớn nói: Cửu U hồn thủ. Lời vừa dứt, ánh tím quỷ dị tạo thành hư ảnh một thủ trảo xuất hiện. Chỉ trong nháy mắt, một trảo kia đã mạnh mẽ lao tới trước ngực Tiêu Viêm. Mỗi nơi nó đi qua, không gian tựa hồ lại xuất hiện một vết rách khủng bố. Chứng kiến thủ trảo kia lao tới, Tiêu Viêm lạnh lùng quát: muốn lấy mạng ta sao? Vậy thì ngươi cũng phải chôn cùng ta đi. Nói xong, cánh tay Tiêu Viêm chậm rãi đưa về phía trước. Chỉ trong nháy mắt, khi đóa hủy diệt hỏa liên kia bay ra, nó liền hóa thành một cỗ năng lượng nóng cháy như muốn thiêu đốt mọi thứ xung quanh. Cứ thế, đóa hỏa liên ấy chậm rãi tiến về phía trước, hướng về thân thể của Trích Tinh lão quỷ. Tuy nhiên, thủ trảo kia cũng đã dần chạm tới người Tiêu Viêm. Giờ khắc đó, chứng kiến hai luồng năng lượng mạnh mẽ đang trôi nổi giữa không trung, cường giả của hai bên không khỏi nhíu mày. Theo ánh nhìn của họ phóng tới, nháy mắt sau, thủ trảo khổng lồ kia đã đập thẳng lên người Tiêu Viêm, làm một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Tích tắc sau, thân thể Tiêu Viêm như một viên đạn pháo bị chấn bay về phía xa, đến khi đập thẳng vào vách núi mới dừng lại. Lúc này, trước khi ngất lịm, Tiêu Viêm lờ mờ nhìn thấy ở phía xa, đóa hỏa liên của mình đã chạm tới bàn tay của Trích Tinh. Sau khắc đó, lão gia hỏa kia dùng toàn lực rồi cắn răng chống đỡ. Đáng tiếc, năng lượng hủy diệt kia hắn cũng không thể cản được. Cuối cùng, chỉ thấy đóa sen đột nhiên xoay nhanh rồi bù một tiếng, rung động khắp đất trời theo đó cũng bạo phát. Giờ khắc này đây, chỉ thấy bốn phương tám hướng bị hỏa diễm bao phủ, kình phong đem theo khí lãng đập vào vách núi làm đất đá như vỡ vụn. Xa xa, tất cả cường giả hai bên đã tránh lui, kình phong thổi qua là mọi người cũng không khỏi nhăn mặt, phải dùng tay che chắn. Đến khi hỏa diễm lướt qua, chỉ thấy thân thể Tiêu Viêm đã được Tử Nghiên đỡ lấy. Bên cạnh, Hùng Chiến gấp gáp nói: hắn thế nào rồi? Nghe vậy, Tử Nghiên cũng không đáp, còn ở phía xa, tất cả mọi người cũng mau chóng bay về phía Tiêu Viêm để xem thương thế của anh ấy. Thế nhưng, chưa kịp xem xét tình hình thì Phong Tôn giả đột nhiên nhìn về phía xa, nơi hỏa diễm vừa tan biến kia kinh ngạc nói: là người của Huân Điện. Lời vừa thốt ra, ánh mắt của mọi người đồng thời xuất hiện một nét kinh hãi. Theo ánh nhìn của họ, chỉ thấy hai bóng dáng quỷ dị hiện ra. Sau đó, thanh âm vang lên quát: đã nhiều năm trôi qua, dám lấy mạng người của Huân Điện ta, Tiêu Viêm, ngươi là người đầu tiên. Dứt lời, từ trong luồng khói đen quỷ dị, hai bóng người mặc hắc bào, trên tay xách Trích Tinh thân thể tan nát với một cánh tay bị cụt hiện ra một cách rõ ràng. Phải một lúc sau, Trích Tinh mới miễn cưỡng đứng được, hắn ta chật vật nói: lấy mạng tên tiểu tử kia, ta muốn băm nó thành vạn mảnh. Nghe vậy, một tên hắc bào đáp: việc này cũng là tại lão quỷ ngươi, lúc bọn chúng xuất hiện, ngươi dùng ngọc giản gọi chúng ta thì đã không xảy ra chuyện rồi. Giờ thì phân điện bị hủy, lúc điện chủ truy cứu, người ở đó mà gánh một mình đi. Nghe vậy, Trích Tinh cũng chẳng thể đáp lại. Còn phía xa, đám người Mộ Cốt mau chóng lại gần rồi lập tức chắp quyền hành lễ nói: tham kiến Hắc Bạch Thiên Tôn. Nghe vậy, một tên gọi là Bạch Thiên Tôn đáp: phân điện bị hủy, các ngươi cũng có phần trách nhiệm, nếu muốn chuộc tội, hãy bắt lấy Tiêu Viêm cho ta. Lời lão vừa dứt, 4-5 tên đấu tông cũng gật đầu, còn ở phía xa, Phong Tôn giả bây giờ đã có chút lo lắng, ông thấp giọng nói: là Hắc Bạch Thiên Tôn, thực lực của hai tên này còn cao hơn Trích Tinh lão quỷ. Nghe được lời này, mọi người ở bên cạnh nhíu mày. Bất chợt, Tiểu Y Tiên nhìn Tiêu Viêm nhẹ một cái rồi lại lùng quát: chúng ta phải liều mạng một lần thôi, Tử Nghiên, mau mang Tiêu Viêm rời khỏi đây đi. Thế nhưng đáp lại, Tử Nghiên đột nhiên nói: đừng có nói mấy lời như vậy, ta vẫn có cách, mọi người bám sát theo ta. Dứt lời, Tử Nghiên đưa tay ra rồi cắn nhẹ một cái. Sau đó, từ trên tay nàng đột nhiên nhỏ ra một giọt máu màu vàng rực. Khi nó rơi xuống, một cái khe nứt không gian đã liền hiện ra, bên trong khe nứt đó là một mảng hư vô rộng lớn cùng một luồng xoáy giống như cánh cửa đang đóng chặt. Và tất nhiên phía xa, hai tên Hắc Bạch Thiên Tôn rất nhanh đã phát hiện ra. Ngay lập tức, trên tay hai lão đồng thời ngưng tụ lực lượng. Nháy mắt sau, chỉ thấy hai đoàn hắc vụ như xé rách không gian đã lao tới. Thấy vậy, Tử Nghiên gấp gáp nói: không có thời gian nữa, mau đi theo ta. Nghe vậy, ai nấy liền ngừng lại, thân sắc đầy phức tạp. Giây phút đó, Tiểu Y Tiên định lao ra thì đột nhiên nàng bị một cỗ kình lực đẩy lui lại. Sau đó, thân hình Thiết Kiếm Tôn giả đã lao lên, ông hừng hực khí thế quát: các ngươi đi đi.
Dược Trần, ân nghĩa năm đó, hôm nay lão phu sẽ trả lại cho ngươi. Nói xong, đấu khí trong cơ thể bộc phát mãnh liệt, tàn ảnh kiếm khí sau lưng xuất hiện, ngưng tụ lại toàn bộ vào thanh kiếm của mình. Ông mạnh mẽ đón đỡ hai luồng hắc vụ đang lao tới. Thế nhưng vừa chạm vào nó, ông đã lập tức thổ huyết. Tuy nhiên, ông vẫn cắn răng chịu đựng, trên miệng khẽ cười nói: đại thù của ta đã báo xong, bỏ mạng trong tay thiên tôn của hồn điện, vậy là lời rồi. Dứt lời, ông lau đi huyết sắc trên khóe miệng rồi cười lớn, đấu khí trong nháy mắt đã tràn ra. Thấy thế, hai tên thiên tôn quát lớn nói: cẩn thận, lão giả kia sắp tự bạo. Nói xong, hai lão liền gia tăng lực lượng vào hắc vụ. Còn phía xa, mọi người đã đi vào bên trong khe nước không gian. Đi tới cánh cửa trước mắt, Tử Nghiên lại một lần nữa kết ấn, năng lượng trên tay liền phóng thẳng vào luồng xoáy trước mắt để mở ra cánh cửa màu tím kia. Đáng tiếc, lúc này Tử Nghiên đã kiệt sức, sau một hồi nàng vẫn không thể mở nó. Và thật may, đúng vào lúc cô nhóc tuyệt vọng nhất thì đột nhiên một luồng năng lượng vô hình đã xuất hiện, mở cánh cửa đó ra. Ngay lập tức, mọi người liền tiến vào bên trong. Tất nhiên, Tử Nghiên cũng không quên ra dấu cảm ơn người vừa trợ giúp này. Chưa hết, sau khi tất cả thuận lợi đi vào cánh cửa, từ hư vô chợt vang lên một tiếng thở dài, rồi tiếp đó, một khe hở không gian đen nhánh lặng lẽ mở ra phía sau Thích Kiếm Tôn giả, rồi nuốt lấy lão vào bên trong, không gian đóng lại rồi cứ thế biến mất. Biến cố đột ngột xuất hiện khiến cho khắp Bạch Thiên Tôn kinh ngạc đến ngây người, mãi cho đến một hồi lâu sau, tất cả mới nhận thức được chuyện vừa xảy ra. Thời gian qua đi, không lâu sau, trên bầu trời không gian đột nhiên dao động, sau đó chỉ thấy 5 đạo thân ảnh từ trên cao rơi xuống. Lúc này, mỗi người bị rơi xuống một hướng khác nhau, nhìn xung quanh một hồi, thấy Tiêu Viêm nằm ở một khoảng trống, mọi người cũng vội vã chạy tới. Ngay lập tức không chậm trễ, Phong Tôn giả liền tiến lên bắt mạch cho anh ấy. Thế nhưng, ông còn chưa kịp làm gì thì một làn khói xám đột nhiên đi ra. Sau đó từ trong nó, thân hình của Dược lão cũng liền hiện ra, tức tốc chạy đến bên người Tiêu Viêm và bắt mạch cho anh ấy. Nhìn Tiêu Viêm trên mặt chằng chịt những vết thương kia, Dược lão thở dài, trên nét mặt không khỏi có chút đau xót. Thấy vậy, mọi người liền hỏi thăm tình hình. Đáp lại, Dược lão nói: Trích Tinh lão quỷ ra tay thật thâm độc, chiêu khi nãy đánh trúng đã khiến kinh mạch hoàn toàn đứt đoạn. Nghe được lời nói của Dược Trần, sắc mặt Tiểu Y Tiêm vốn đã tái nhợt càng trắng bệch, thân thể mềm mại run rẩy. Còn Phong Tôn giả, ông gấp gáp nói: hẳn là phải còn biện pháp chứ, không phải ngươi nói chỉ cần một hơi thở là có thể cứu sao? Nghe thế, Dược lão lặng thinh khẽ ôm thân thể Tiêu Viêm vào lòng. Giờ khắc đó, đôi mắt của ông chỉ trực trào ra những giọt lệ. Xung quanh, mọi người trên gương mặt cũng xuất hiện một nét buồn khó tả, thậm chí những giọt nước mắt cũng đã rơi. Nhìn Dược lão như vậy, Phong Tôn giả thân hình khẽ ngồi xuống, ông đặt tay lên vai người bạn của mình rồi nói: trước hết bình tĩnh một chút, Tiêu Viêm nó vất vả lắm mới cứu được ngươi, hiện tại quan trọng nhất không phải là báo thù mà là cứu tiểu tử này. Nghe vậy, Dược lão cũng hít sâu một hơi, cố nén nỗi căm hồn trào dâng như sóng cuộn. Sau đó, ông lại một lần nữa bắt mạch cho Tiêu Viêm. Sau một hồi, trên mặt Dược lão hiện lên một nét rạng rỡ nói: có hy vọng rồi, thân thể tiểu tử này dường như đang được Tam Thiên Dị Viêm Hỏa cải tạo, phải tìm kiếm một nơi có tinh thần lực dồi dào để giúp dị hỏa gia tăng tốc độ chữa trị vết thương. Nghe thế, Phong Tôn giả cười nói: vậy thì đi Tinh Vận Các, ngươi quên nơi đó được xây dựng trên một khối thiên thạch sao? Đúng vậy, tại sao ta không nhớ ra chứ? Có khối thiên thạch ấy hỗ trợ, mạng của tiểu tử này có thể giữ được rồi. Nghe vậy, mọi người mừng rỡ vô cùng, thế nhưng theo lời Phong Tôn giả, việc này cũng để lại di chứng khiến khả năng tu luyện về sau có thể bị trì trệ. Đáp lại, Dược lão liền nói chuyện này không cần lo lắng. Hiện tại, trong nạp giới của Tiêu Viêm có Âm Dương Huyền Long Đan, vừa chữa thương vừa tái tạo lại xương cốt kinh mạch. Nói không chừng, sau khi tỉnh lại, tiểu tử này còn có thể đột phá đấu tôn nữa. Nghe được lời này, mọi người gật đầu, tất cả thở phào nhẹ nhõm. Sau đó rất nhanh, chờ đến khi màn đêm buông xuống, bàn tay Phong Tôn giả khẽ động, một miếng ngọc trên tay ông liền xuất hiện. Chỉ trong tích tắc, từ miếng ngọc ấy, một luồng khí tức cũng liền tỏa ra. Sau đó, một cánh cửa không gian để tới Tinh Vận Các xuất hiện. Ngay lập tức, mọi người cũng liền đi vào bên trong. Thời gian qua đi, không lâu sau, giữa không trung đột nhiên xuất hiện một vòng xoáy xanh thẳm. Từ bên trong đó, thân ảnh Phong Tôn giả cùng 4 người Tiểu Y Tiên cũng liền hiện ra. Lặng im một hồi, 5 người liền bay nhanh về phía Tinh Vận Các. Phải liệu rằng tiếp theo tập 133 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.